Lời thứ hai Đóng vai anh, đừng đóng vai anh. Đừng đóng vai anh nữa, nghe mỏi tai lắm anh. Đừng đóng vai anh, đừng đóng vai anh. Mồm thì như gió bắc, làm thì chẳng ra gì. Nói nhiều như loa phường, mà làm thì như gió. Chưa kịp chứng minh gì đã thích lên mặt đó. Áo khoác mượn uy tín, nhận thì toàn phô trương. Năng em nghe một lúc biết ngay là anh thường mắt.